Xin chào cả nhà. Thì hôm nay mình sẽ nói về một cái lỗi thì cũng không phải là lỗi, nhưng mà có một vấn đề như vậy. Anh em đi rửa xe, nhất là trên các cái dòng xài mà chìa khóa smart key á, thì sẽ có cái hiện tượng là để chìa khóa trong xe nhưng mà xe nó tự lock. Thì cái vấn đề này là có thiệt nha các bạn. Như trên mình đang có một con xe Ford Ranger Raptor ha. Chìa khóa cầm trong xe, mình ngồi trong xe, mình vẫn có thể lóc và mở lóc cửa một cách bình thường. Thì nó hoạt động theo nguyên lý là chìa khóa ở gần các cái anten nhận sóng và nhận lệnh là lóc hoặc mở lóc từ remote hoặc là trên cái tay cầm của mình á, nó sẽ có một cái phần cảm ứng. Thì cái phần cảm ứng đó khi gặp nước, nó có thể hiểu là cái tay mình đang cầm vào, cho nên nó sẽ nhận tín hiệu là lock và mở lock. Cho nên là anh em để chìa khóa trong xe, khi mình rửa xe thì xịt nước ngang mấy cái khu vực tay nắm, nó có thể nó tự lock lại. Thì mình sẽ làm cái ví dụ cho anh em xem ha. Đây. Mình mới rửa xe xong. Bây giờ xịt nước vô cái tay nắm nè. Ta xịt nước vào thì một lúc nào đó nó sẽ hiểu là giống như mình cầm cái tay vào cái tay nắm này, cho nên nó sẽ tự nó lóc lại. Thì trường hợp mà anh em lỡ quên chìa khóa trong xe mà đi rửa xe á, mà nó có tự lóc cửa, thì cách để mở là lấy giờ nước xịt nhẹ nhẹ vô cái tay nắm này, chút xíu nó sẽ tự mở ra. Còn nó không mở được thì kêu thợ khóa nha.